Hệ thống đánh giá toàn diện Relearn Comprehensive Assessment System (RACAS) được thiết kế để đo lường sự tiến bộ của học sinh trong việc đạt được mục tiêu học tập của mình. Kết quả có thể được sử dụng để giúp quý vị hiểu rõ hơn về tình hình học tập môn ngữ văn Anh, hay còn gọi là ELA, của con mình. Những kết quả này chỉ là một thước đo về khả năng học tập của con quý vị và nên được sử dụng cùng với các bài tập và điểm số trên lớp để có cái nhìn toàn diện hơn về sự tiến bộ của trẻ. Để hình dung tình hình học tập của trẻ, hãy tưởng tượng hành trình của con quý vị cũng như việc đi xe scooter. Trẻ có thể gặp phải những ngọn đồi dốc hơn, trời mưa hoặc thậm chí áp suất lốp xe khác nhau. Vào bất kỳ ngày nào, những yếu tố này đều ảnh hưởng đến chuyến xe của trẻ hoặc mức độ nỗ lực mà trẻ phải bỏ ra để đến được đích. Giống như việc đi xe scooter, kết quả đánh giá (RACAS) của trẻ có thể khác biệt đôi chút trong những tình huống khác nhau. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu những thông tin có trong báo cáo. Trang đầu tiên của báo cáo cung cấp thông tin về kết quả của con quý vị. Những hành động quý vị có thể thực hiện để hỗ trợ việc học của con mình được nêu ở cuối trang. Các thông tin chi tiết hơn về kết quả học tập môn ngữ văn Anh của trẻ cũng có ở trang 2. Quý vị có thể tìm thấy điểm số và mức thành tích của con mình ở trang đầu tiên của báo cáo. Con số này được gọi là điểm quy đổi. Ở mỗi môn học, con quý vị sẽ nhận được điểm quy đổi từ 440 đến 560 dựa trên kết quả bài kiểm tra. Điểm số này cho biết mức độ đạt được kỳ vọng theo cấp lớp của con quý vị. Mỗi điểm số được xếp vào một trong 4 mức thành tích sau: không đạt kỳ vọng, đạt được 1/2 kỳ vọng, đạt được kỳ vọng và vượt kỳ vọng. Không đạt kỳ vọng có nghĩa là kết quả bài kiểm tra của học sinh đã không đạt được các kỳ vọng theo cấp lớp. Nếu điểm của con quý vị rơi vào mức này, quý vị có thể làm việc với nhà trường để xác định xem con cần hỗ trợ thêm những gì để thành công. Đạt 1/2 kỳ vọng cho thấy thành tích của học sinh đã đạt được 1/2 các kỳ vọng theo cấp lớp. Nếu điểm của con quý vị rơi vào mức này, quý vị có thể làm việc với nhà trường để xác định xem con có cần hỗ trợ thêm để đạt được thành công hay không. Đạt được kỳ vọng có nghĩa là kết quả bài kiểm tra của học sinh đạt được các kỳ vọng theo cấp lớp. Điều này cho thấy học sinh đang đi đúng hướng để thành công. Vượt kỳ vọng cho thấy kết quả kiểm tra của học sinh vượt mức các kỳ vọng theo cấp lớp bằng cách thể hiện khả năng nắm vững nội dung môn học. Trước đó chúng ta đã nói về việc các điều kiện như đồi núi hoặc thời tiết có thể ảnh hưởng đến hành trình của con quý vị như thế nào. Nhiều yếu tố có thể ảnh hưởng đến kết quả của trẻ vào ngày kiểm tra. Khoảng điểm mà con quý vị có thể đạt được vào một ngày khác sẽ được phản ánh trên báo cáo. Nếu con quý vị đã làm bài đánh giá (RACAS) trước đó, quý vị có thể so sánh kết quả lần đánh giá gần đây của con với kết quả lần đánh giá trước đó. Báo cáo này cũng giúp quý vị hiểu được tình hình học tập của con mình so với những học sinh khác trong cùng trường, cùng quận và cùng tiểu bang. Sự tiến bộ của con quý vị theo thời gian được đo bằng cách xem điểm số của trẻ thay đổi như thế nào kể từ năm ngoái, so với các bạn đồng trang lứa có điểm số tương tự. Đây được gọi là bách phân vị tăng trưởng của học sinh, hay SGP. SGP là một số từ 1 đến 99. Số 1 biểu thị mức tiến bộ ít nhất trong môn ngữ văn Anh so với các bạn đồng trang lứa, và 99 là mức tiến bộ cao nhất. Quý vị cũng có thể tìm hiểu sâu hơn về kết quả của con mình, xem xét thành tích của con trong các hạng mục báo cáo về môn ngữ văn Anh. Các hạng mục báo cáo đề cập đến các lĩnh vực chủ đề được đo lường trong một môn học. Đối với mỗi hạng mục, số điểm con quý vị đạt được và tổng số điểm có thể đạt được sẽ được ghi lại ở đây. Số điểm trung bình mà các học sinh khác trong cùng trường, cùng quận và cùng tiểu bang với con quý vị đạt được cũng sẽ được cung cấp, cũng như số điểm trung bình của các học sinh đạt được kỳ vọng. Cùng với các câu hỏi mẫu, mô tả và các tài liệu khác, kết quả câu hỏi kiểm tra có thể được sử dụng để xác định học sinh đang thành công ở lĩnh vực nào và cần hỗ trợ thêm ở lĩnh vực nào. Tổng số điểm con quý vị đạt được trên tổng số điểm tối đa có thể đạt sẽ được cung cấp bên dưới mỗi số câu hỏi. Số điểm có thể đạt sẽ dựa trên độ phức tạp của câu hỏi. Các câu hỏi như bài luận hoặc câu hỏi có nhiều phần sẽ có nhiều điểm hơn vì có nhiều yếu tố hơn, kiến thức, kỹ năng mà học sinh được yêu cầu phải thể hiện. Quý vị có thể tìm hiểu các loại câu hỏi kiểm tra khác nhau mà con quý vị có thể đã gặp trong bài kiểm tra thực hành (RACAS). Điều gì sẽ diễn ra sau chuyến đi của con? Hãy nói chuyện với con. Hỏi xem con nghĩ như thế nào về tình hình học tập ở trường của mình, con cảm thấy mình thành công ở lĩnh vực nào và con có thể cần thêm sự hỗ trợ ở lĩnh vực nào. Trao đổi với giáo viên của con. Những điểm số này là cơ hội tuyệt vời để bắt đầu cuộc trò chuyện về cách giúp trẻ tiếp tục học tập và phát triển. Giáo viên có thể cung cấp thêm thông tin chi tiết về các điểm mạnh của con quý vị và những lĩnh vực trẻ cần được hỗ trợ thêm. Họ cũng có thể cung cấp thêm các nguồn lực.
Xin cảm ơn quý vị đã tiếp tục hợp tác hỗ trợ việc học tập của con em mình.